người đàn ông kết hôn với vợ chưa đầy 4 tháng, thì vợ đã sinh cho anh một bé gái. Trước sự nghi ngờ, người vợ thề thốt rằng đứa bé chắc chắn là con ruột. Nhưng khi người đàn ông làm xét nghiệm ADN, anh đã nổi giận và ra tay đánh vợ. Đừng đánh nữa, tránh ra. Nhanh lên, anh tránh ra đi. Nhanh lên, tránh ra. Đi ra đây. Người đàn ông là con trai độc nhất trong gia đình. Vì tính cách nội tâm và không giỏi ăn nói, hơn 20 năm qua anh chưa từng nắm tay một cô gái nào. Nhưng vài tháng trước, bất ngờ có người mai mối tìm đến anh. Nhờ vậy, anh đã gặp người vợ hiện tại của mình. Hai người mới quen chưa bao lâu. Dưới sự thúc giục của người phụ nữ, họ đã đi đăng ký kết hôn. Ai ngờ, chưa đầy 4 tháng sau khi kết hôn, người vợ đã sinh một bé gái. Đến khi đứa bé vừa tròn tháng, người vợ bắt đầu thu dọn hành lý và đồ cưới, rồi bỏ về nhà mẹ đẻ trong đêm. Giờ đây, người vợ đã bỏ trốn. Cô ấy không chỉ mang theo toàn bộ chân màn, mà thậm chí còn không để lại cho người chồng một chiếc gối. Vì chuyện này, người đàn ông đã nhờ đến hòa giải viên. Ban đầu, gia đình anh cho rằng người phụ nữ này có lẽ đã lừa hôn để chiếm đoạt tài sản. Chỉ là cố tình lừa lấy tiền này thôi, tất cả đều là tiền cưới. Tổng cộng khoảng bao nhiêu tiền vậy? Tôi thấy cô ghi rất nhiều trang rồi. Hơn 10 vạn rồi. Tổng cộng hơn 10 vạn à? Mười mấy năm trước, 10 vạn tệ không phải là số tiền nhỏ. Cha mẹ người đàn ông còn cho biết, từ khi người vợ về nhà chồng, cô ấy không làm bất kỳ việc gì, ngày nào cũng cãi vã với gia đình họ. Sau khi đứa bé ra đời, cô ấy càng không chịu cho con bú, buộc gia đình phải mua loại sữa bột tốt nhất. Sinh con xong, cô ấy cũng chẳng chăm sóc, chẳng quan tâm, cũng chẳng thay tã hay làm gì cả. Hòa giải viên giàu kinh nghiệm nhận ra điều gì đó bất thường. Cô yêu cầu người đàn ông đưa ra bức ảnh của đứa bé, rồi đặt một câu hỏi đầy ẩn ý. Trông đáng yêu nhỉ? Có giống anh không? Trông có chút giống anh không? Giống, nhưng cũng không hẳn giống tôi lắm. Dù nhận thấy đứa bé không giống mình, người đàn ông lúc này không quá để tâm. Anh chỉ đang nghĩ, tại sao vợ mình lại bỏ đi trong đêm, và làm sao để đón cô ấy về để tiếp tục cuộc sống gia đình. Thấy con trai như vậy, cha mẹ anh cũng ủng hộ. Sau đó, người đàn ông lên xe của hòa giải viên, cùng đi đến nhà mẹ vợ để đón cô về. Nhưng mẹ vợ nói rằng, bà không biết con gái mình đã đi đâu, và cô ấy không hề về nhà mẹ. Ngay sau đó, bà vội vàng nói thêm rằng bà không biết gì cả, và không liên quan đến chuyện này. Nghe vậy, cha mẹ người đàn ông nổi giận, thẳng thừng tố cáo gia đình nhà gái lừa hôn. Không ngờ, mẹ vợ không những không thừa nhận, mà còn dùng lý do quen thuộc, bịa đặt rằng người đàn ông bạo hành vợ. Thấy gia đình nhà gái dám nói dối trắng trợn, cha mẹ người đàn ông cũng phẫn nộ. Rõ ràng người bị bạo hành là con trai họ. Kết hôn mấy tháng trời mà anh còn chưa được ngủ chung giường. Hai bên lập tức cãi vã kịch liệt. Hòa giải viên vội vàng can ngăn cả hai bên. Về đến nhà, người đàn ông kể lại câu chuyện của mình. Từ lúc anh và người phụ nữ gặp nhau qua mai mối đến nay, họ chỉ ngủ chung một lần duy nhất. Hôm sau, người phụ nữ thu dọn hành lý, nói rằng phải đi làm công. 4 tháng sau, cô gọi điện báo rằng mình mang thai, đứa bé sắp chào đời, và yêu cầu anh phải chịu trách nhiệm bằng cách cưới ngay lập tức. Vậy là ở bên Quảng Châu, cô ấy mang thai một đứa bé. Cô ấy nói với tôi rằng đó là con tôi, nhưng tôi không chắc liệu có phải con tôi hay không. Lúc đó anh nghĩ gì trong lòng về người phụ nữ của mình? Trong lòng tôi nghĩ, nhiều khả năng không phải con tôi, nhưng tôi cũng không thể hoàn toàn khẳng định nó không phải. Vì chuyện này, tại sao cô ấy lại mang thai? Tại sao lại mang thai? Vì cô ấy và tôi chỉ có một đêm duy nhất. Chuyện này khó mà nói rõ được. Nhớ đâu, đứa bé là... Vậy là hai người đi đăng ký kết hôn. Nhưng sau khi cưới về nhà, người vợ không hề cho người đàn ông ngủ chung giường. Cô ấy lúc ở nhà tôi, lúc nào cũng cãi cọ. Có lần vào tháng 10, cô ấy để tôi ngủ dưới sàn. Rồi cô ấy nói rằng đồ ăn trong nhà thì để cho chó ăn, chứ không cho tôi ăn. Cô ấy làm như vậy ngay trước mặt tôi. Rồi cô ấy còn gọi điện cho mấy người đàn ông khác, không cho tôi nói với cha mẹ tôi, cũng không cho tôi nói với cha mẹ cô ấy. Cô ấy cứ liên tục gọi điện cho mấy người đàn ông đó. Đó là câu chuyện của họ. Đối mặt với người con trai khó hiểu như vậy, cha mẹ anh không thể hiểu nổi tại sao con mình lại trở nên nhu nhược đến thế. Thực ra ngay từ ngày mai mối, cha mẹ người đàn ông đã nhận ra gia đình nhà gái rất nghèo khó. Sau khi nhận 10 vạn tệ tiền sính lễ, gia đình họ lập tức xây nhà mới. Trong mắt họ, đây chính là hành vi lừa hôn. Hơn nữa, sau khi kết hôn, người vợ chưa từng để con trai họ ngủ chung giường. Giờ đây, cô ấy còn bỏ trốn. Để tìm ra nơi người vợ đang lẩn trốn, người đàn ông tìm đến người mai mối ban đầu để hỏi thăm. Người mai mối cho biết chính người vợ đã chủ động tìm ông, và lúc đó cô ấy tỏ ra rất vội vàng. Sau khi biết chuyện xảy ra, người mai mối cũng tham gia vào việc tìm kiếm. Họ quay lại nhà mẹ vợ, dù trong nhà không có ai, nhưng giá phơi quần áo bên cạnh đã hé lộ một số điều. Cũng vào lúc này, hòa giải viên gặp được một người hàng xóm. Ôi, tôi chẳng biết gì đâu, tôi không hiểu gì cả. Thôi không sao, không sao. Nói thật thì cũng chẳng sao cả.
Thôi, tôi không nói nữa. Tôi sợ sau này cô ta tìm tôi gây rắc rối. Cô gái ấy chẳng ra sao cả. Không ra gì đúng không? Không phải là một cô em ngoan ngoãn đâu. Cô ta còn xăm đầy trên tay. Nói chung là cái kiểu lưu manh ấy. Đây cũng xăm, chỗ kia cũng xăm. Nói chung cha cô ta, anh cô ta, cả nhà bọn họ đều là kiểu du côn cả. Hàng xóm đều nói rằng cô gái này không đứng đắn. Nhưng vì là hàng xóm, họ không tiện nói nhiều. Hòa giải viên đề nghị làm xét nghiệm ADN. Nhưng điều này khiến người đàn ông sụp đổ. Vì tôi cảm thấy mình đã sinh ra một đứa con. Tôi thật mất mặt. Mất mặt ư? Tại sao? Đứa bé không phải con anh sao? Nếu là con anh, sao lại mất mặt? Ai làm anh sụp đổ? Anh đang lo lắng điều gì? Anh thực sự lo lắng điều gì? Tôi cũng đang lo lắng như vậy. Nói trắng ra, tôi rất sợ rằng người ta sẽ nói tôi lại bị tổn thương lần nữa. Thấy con trai của yếu đuối, người cha tức giận, không chịu nổi, liền kéo anh đi làm xét nghiệm ADN. Sau đó, hòa giải viên cũng tìm được người vợ. Kết quả xét nghiệm nhanh chóng có. Kết quả xét nghiệm là gì? Đứa bé đó không phải con của người đàn ông. Nghĩa là đứa bé không phải con nhà anh. Không phải con anh. Sau khi biết kết quả, người đàn ông ngược lại trở nên bình tĩnh. Anh nhắc đến tên vài người đàn ông khác và cho biết mình thực ra đã luôn nghi ngờ, chỉ là không dám đối mặt. Cũng vào lúc này, hòa giải viên thông báo đã tìm được người vợ. Ngay khoảnh khắc vừa gặp mặt, cơn giận của người đàn ông bùng nổ. Với sức mạnh của một mình, anh vượt qua sự ngăn cản của gia đình nhà gái và hòa giải viên, tặng cho người vợ vài cú đánh mạnh. Sau đó, hòa giải viên đưa người vợ đi để hỏi chuyện riêng. Nhưng người vợ không hề nhắc đến việc lừa hôn hay chiếm đoạt tài sản, chỉ nói rằng người đàn ông vô cớ đánh cô. Cô nói đi, tại sao anh ấy lại đánh cô? Tại sao lại đánh cô? Phải làm sao thì anh ấy mới đánh chứ? Nó có lý do cả, dù các người có chết. Các người đi đi, đừng nói với anh ấy nữa. Đừng nói nữa, đứa bé này là con của ai? Đừng nói nữa, tôi sẽ đánh cô một trận. Rốt cuộc đứa bé có phải con anh ấy không? Cô là người thế nào hả? Cô đi ra ngoài đi. Thật đấy, rốt cuộc đứa bé có phải con anh ấy không? Cô đi ra ngoài đi. Cô không muốn thừa nhận hay thực sự không phải con anh ấy? Tôi không muốn nói những chuyện này. Cô đi ra ngoài có được không? Cô nói trước đi, tôi không muốn nghe. Vậy là không phải con anh ấy rồi. Cô muốn nói sao cũng được. Đi ra ngoài đi, nói gì cũng được. Có gì đâu, phải có gì để nói chứ. Sau đó, người đàn ông kiện người vợ ra tòa, ít nhất là để trị tội lừa đảo của cô, và đòi lại 10 vạn tệ tiền sính lễ. Về phán quyết cuối cùng của tòa án, chương trình không công khai. Tuy nhiên, với bằng chứng rõ ràng như hiện nay, trừ khi thẩm phán đưa ra phán quyết bất thường, còn không, người đàn ông gần như chắc chắn sẽ thắng kiện. Câu chuyện vừa rồi đã khép lại, để lại trong lòng chúng ta thật nhiều cảm xúc trái ngược, vừa giận dữ trước sự lừa dối trắng trợn của người vợ, lại vừa thương cảm cho sự khờ khạo, yêu đuối đến đáng trách của người chồng. Phải chăng, lòng tốt và sự chân thành khi đặt không đúng chỗ sẽ trở thành con dao hai lưỡi, tự làm tổn thương chính mình? Bi kịch của người chồng không chỉ đến từ sự phản bội, mà còn đến từ việc anh đã phớt lờ những dấu hiệu bất thường, từ chối đối mặt với sự thật vì sợ hãi và mất mặt. Anh đã để sự nhu nhược lấn át đi lòng tự trọng, cho phép người khác chà đạp lên tình cảm và niềm tin của mình. Đây là một bài học đắt giá cho tất cả chúng ta, trong bất kỳ mối quan hệ nào. Tình yêu thương phải luôn đi kèm với sự tỉnh táo. Lòng tốt chỉ thực sự có giá trị khi chúng ta biết dùng nó để bảo vệ bản thân và những người xứng đáng. Đừng bao giờ nhân danh tình yêu để chấp nhận sự bất công và thiếu tôn trọng. Và đó cũng chính là giá trị mà Lạc Lạc luôn muốn gửi gắm qua mỗi câu chuyện. Cuộc sống này muôn màu muôn vẻ, có những góc khuất, những bài học mà chỉ khi chiêm nghiệm qua câu chuyện của người khác, chúng ta mới có thể thấm thía. Nếu bạn cũng đồng cảm và tìm thấy giá trị trong những câu chuyện như thế này, đừng ngần ngại dành cho Lạc Lạc một nút đăng ký và nhấn vào chiếc chuông thông báo ngay bên cạnh. Mỗi một lượt ủng hộ của các bạn chính là nguồn động lực to lớn nhất để mình tiếp tục tìm tòi và có nhiều động lực để ra nhiều video mỗi ngày. Các bạn cũng đừng quên để lại những ý kiến của mình tại phần bình luận nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.